Chào các bạn, mình đã có khá nhiều clip chia sẻ về diện chẩn và qua đó mình vẫn thường nhắc nhở với các bạn là chúng ta nên thường xuyên làm 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết. Tuy nhiên mình thấy là mình vẫn chưa nói hết được cái tầm quan trọng của cái đại giảng thuật này. Do vậy mà hôm nay mình muốn cùng với các bạn tìm hiểu giải mã vì sao mà 6 vùng phản chiếu này nó lại có thể giúp chúng ta điều trị được nhiều bệnh như vậy. Và cho đến nay á, nó đã có thể hỗ trợ điều trị khoảng 70 bệnh rồi. Mình cũng muốn nói thêm với các bạn á, mình không phải là một nhà khoa học, mình chỉ tìm hiểu và mình muốn nhờ khoa học để giải thích những cái sự việc, và mình muốn diễn đạt bằng một cái cách gì cho nó đơn giản, nó dễ hiểu nhất. Thì tất nhiên là nó sẽ có những cái sai sót, thì mong là các bạn sẽ bỏ qua cho. Thì trở lại vấn đề, chúng ta biết là cơ thể của chúng ta đó nó được hình thành từ hàng ngàn tỷ tế bào. Thì từ những cái tế bào đó nó sẽ hình thành nên những cái mô, những cái cơ quan, những cái hệ thống trong cơ thể. Và chúng ta có thể nói ở đâu có tế bào, ở đó có máu, ở đó có bạch huyết. Thì chúng ta có thể hình dung là nếu tế bào là những ngôi nhà trong cái thành phố, thì máu nó chính là những cái hệ thống giao thông đường xá chằng chịt ở trong thành phố, và bạch huyết nó chính là những cái vệ đường. Thì cái cách hình dung này nó cũng thật là không có chính xác đâu, và chúng ta cũng chỉ tạm hình dung như vậy thôi, bởi vì thực tế cái khoảng không gian xung quanh tế bào á, thì máu nó chỉ chiếm có 20% thôi, và bạch huyết nó chiếm đến 80%. Thì chúng ta có thể nói tóm lại, máu là nơi cung cấp thức ăn cho tế bào, còn bạch huyết là nơi xử lý rác thải cho tế bào. Thì chúng ta biết cơ thể của chúng ta có khoảng 5 lít máu, thì nó được vận chuyển không ngừng, nó xoay vòng nhiều lần, và nó dẫn tới mọi ngóc ngách của cơ thể. Và từ những cái động mạch, những cái mạch máu lớn, nó phân nhánh, nó chia ra lần lần thành những cái mạch máu nhỏ hơn, và cuối cùng là những cái mao mạch. Trên cái mao mạch đó nó có những cái lỗ rò rỉ, và mỗi ngày như vậy nó có khoảng 20 lít chất dịch được rò rỉ ra. Và sau cái quá trình sàng lọc một cách nhanh chóng, thì 17 lít chất dịch sẽ được tái hấp thu. 3 lít chất dịch còn lại cũng sẽ nhanh chóng được thu vào những cái mạch bạch huyết, và nó bắt đầu một cái quá trình hoạt động không ngừng nghỉ của hệ bạch huyết. Khi mà vào hệ bạch huyết rồi, thì những cái chất dịch đó nó gọi là dịch bạch huyết. Nó sẽ làm cái nhiệm vụ vận chuyển rác thải nội bộ của cơ thể. Thì những cái rác thải đó là gì? Thứ nhất, nó là những cái chất axit, những cái protein mà cơ thể không sử dụng. Thí dụ như là những cái protein mà đạm động vật á, cơ thể không sử dụng được, không hấp thu được. Hoặc nó có thể là những cái chất mà cơ thể không sử dụng, như là những cái vitamin nhân tạo, hoặc là nó là những cái chất dư thừa do chúng ta sử dụng dư thừa hàng ngày. Thí dụ như là những cái chất hóa, những cái vitamin mà chúng ta nếu lạm dụng, nó dư thừa ra, thì cơ thể nó cũng sẽ vận chuyển đào thải. Rồi nó có thể là những cái hóa chất, những cái thuốc kháng sinh, những cái hóa chất mà từ những cái loại hóa mỹ phẩm mà chúng ta sử dụng hàng ngày. Nó cũng có thể vận chuyển những cái tác nhân gây hại cho cơ thể, như là ký sinh trùng nè, virus nè, vi khuẩn nè. Nó cũng có thể vận chuyển ngay cả những cái rác thải sinh ra do chính cái quá trình mà cơ thể
tự bảo vệ mình, thí dụ như là những cái tế bào nhiễm axit, những cái tế bào miễn dịch, những cái tế bào lympho như là bạch cầu đơn nhân hoặc là đại thực bào. Thì các cái chất dịch bạch huyết khi mà nó di chuyển ở trong các mạch bạch huyết đó, thì nó sẽ không nhờ một cái lực bơm như là ở trong cái hệ thống tuần hoàn máu, mà nó sẽ nhờ vào cái sự vận động của cái hệ cơ xương khớp xung quanh, cái sự vận động của cơ vân, của những cái mạch đập mà của những cái động mạch xung quanh nó. Thì khi mà những cái cơ nó hoạt động, nó sẽ tạo ra một cái lực ép đẩy vào những cái mạch bạch huyết, nó giúp cho cái dịch bạch huyết được di chuyển. Thì trên cái đường dịch chuyển của mình thì những cái mạch bạch huyết đó nó sẽ có những cái hạch bạch huyết, và cái hạch bạch huyết này nó được xem như là những cái bộ lọc, những cái nhà máy xử lý chất thải của cơ thể. Thì có khoảng 500 cho đến 600 cái hạch bạch huyết rải rác khắp cơ thể, và nó tập trung thành từng nhóm ở từng vùng cơ thể. Thì có những cái nhóm hạch bạch huyết ở cổ vai ngực thì nó xử lý lọc cái phần đầu. Cái nhóm hạch bạch huyết ở nách thì nó xử lý lọc ở cái phần lồng ngực, ở hai tay. Và những cái hạch bạch huyết mà ở vùng bẹn háng á, thì nó sẽ nó sẽ lọc ở cái phần chậu cũng như là hai chân. Rồi những cái hạch bạch huyết ở vùng mặt treo, ổ bụng thì nó sẽ xử lý ở những cái cơ quan tiêu hóa. Thì những cái hạch bạch huyết nó có thể nằm ở nông dưới da, chúng ta có thể sờ được, như là những cái hạch bạch huyết ở cổ, ở nách, ở bẹn. Nó cũng có thể nằm sâu trong lồng ngực hoặc là trong ổ bụng. Thì ngay tại những cái hạch bạch huyết, nó có những cái tế bào miễn dịch chuyên biệt để mà xử lý, tiêu diệt những cái tác nhân xâm nhập, những cái tác nhân ngoại lai xâm nhập vào cơ thể. Đồng thời nó có thể sản sinh ra những cái chất kháng thể. Thì sau cái quá trình lọc ở cái hạch bạch huyết á, thì cái dịch bạch huyết nó sẽ tiếp tục di chuyển, và nó tới những cái thân bạch huyết, những cái ống bạch huyết, để cuối cùng nó đổ vào tĩnh mạch và trở lại cái vòng tuần hoàn máu. Thì nói chung những cái hệ thống bạch huyết á, nó luôn có một cái xu hướng là hướng về các mạch máu, và nó để nó trả lại những cái dịch cho máu mà. Thì bên cạnh những cái mà hạch bạch huyết, mạch bạch huyết rồi đó, thì nó cũng còn có một cái những cái cơ quan của cái hệ bạch huyết nữa, đó là những cái tuyến ức nè, lách nè, rồi vòm họng hầu nè. Thì nó cũng là những cái cơ quan của hệ bạch huyết. Nó cũng có những cái tác dụng thải độc, giúp cho cơ thể tăng cường cái miễn dịch của mình. Thì nói tóm lại á, thì hệ bạch huyết nó có cái vai trò là giúp cho cơ thể xử lý chất thải, thải độc, và đồng thời nó cũng có cái vai trò là bảo vệ cơ thể khỏi những cái tác nhân gây bệnh. Và vì sao mà mình phải đề cập quan tâm đến cái hệ bạch huyết như vậy? Bởi vì mình muốn cho các bạn biết là khi chúng ta làm 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết, chúng ta không đơn giản là tác động trị bệnh, tác động vào huyệt đạo, vào cơ quan trên mặt để trị bệnh, mà chúng ta đang làm cái việc quan trọng là chúng ta thải độc cho cơ thể.
chúng ta xử lý rác thải trong ngôi nhà, đó chính là cơ thể của chúng ta. Đó mới là cái điều quan trọng. Và theo cái thuyết phản chiếu của diện chẩn á, thì hệ bạch huyết nó được phản chiếu qua 6 vùng trên khuôn mặt. Và khi chúng ta tác động vào 6 vùng là chúng ta tác động vào hệ bạch huyết. Tuy nhiên chúng ta cũng không quên là đồng thời với đó là chúng ta cũng đang tác động vào những cơ quan, nội tạng, những bộ phận ngoại vi cơ thể. Và đó chính là cái điểm mà vì sao mà khi chúng ta thực hiện 6 vùng này, nó lại có thể giúp chúng ta chữa được nhiều bệnh như vậy. Thì hôm nay mình muốn giới thiệu lại với các bạn về 6 vùng, và mình muốn giúp các bạn thực hiện lại 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết này. Thì để thực hiện chúng ta sử dụng dụng cụ là cây sao chổi. Nó gồm có 2 đầu, đầu dương và đầu âm. Nếu không có cây sao chổi, chúng ta có thể sử dụng cái đũa inox hoặc là một cái dụng cụ nào có một cái đầu tương tự. Nếu không có, chúng ta cũng có thể sử dụng tay chúng ta đánh. Khi đánh 6 vùng phản chiếu, chúng ta sẽ đánh theo hướng từ trên xuống. Thì vùng thứ nhất, từ đầu mày kéo xuống đến ngang mắt, chúng ta đánh 30 đường bên trái trước, 30 đường bên phải sau. Đối với những trường hợp các bạn trẻ bị viêm cánh, chúng ta nên thường xuyên đánh vùng này, vì nó có thể giải quyết được cái tình trạng viêm cánh của mình. Vùng thứ hai, từ đầu mày dọc theo sống mũi, chúng ta đánh 30 đường. Đây cũng là vùng phản chiếu cột sống của dương vật, của tử cung, và nó cũng đi ngang qua vùng tim. Do vậy, đối với các bạn mà có vấn đề tim mạch thì chúng ta quan tâm. Nếu mệt thì chúng ta có thể không đánh hoặc đánh ít thôi. Nếu chúng ta sử dụng đầu âm thì chúng ta sẽ đánh như thế này. Vùng thứ ba, vùng hai bên cánh mũi, từ huyệt 61 đến huyệt 64, chúng ta đánh 30 đường bên trái trước, bên phải sau. Nó sẽ đi ngang vùng bẹn, háng, và bên trái đó là vùng bao tử, bên phải là vùng gan. Vùng thứ tư là vùng hai bên nếp nhăn má miệng. Chúng ta cũng đánh từ huyệt 61 kéo xuống đến ngang mép miệng, 30 đường bên trái. Sẽ đi ngang qua vùng chân, đùi, vùng ruột, cũng như là đi ngang qua vùng bao tử, 30 đường bên phải. Vùng thứ năm trên ụ cằm, nó sẽ đi ngang qua vùng ruột, tử cung, bàng quang, cơ thể ngoại vi, đó là ngay hai cái cổ chân. Vùng thứ sáu, chúng ta khoanh vòng lỗ tai 30 vòng bên trái. Lỗ tai là nơi phản chiếu đồng ứng của dạ dày, thận, tim, và nó cũng đi ngang qua cái vùng nó cũng có cái vùng hạch nước miếng. Do đó đây cũng là một vùng quan trọng. Chúng ta đánh 30 vòng bên trái trước, bên phải sau. Chúng ta đánh theo chiều từ trước ra sau thì nó sẽ thuận tiện hơn. Chúng ta cố gắng không nhấc tay lên.
Hiện nay các thầy đã tăng cường thêm nhiều vùng nữa. Vùng thứ 7 đi ngang qua nhân trung, chúng ta đánh 30 đường qua lại. Nó sẽ đi ngang qua các vùng ruột, thận, tuyến tụy, bao tử, gan. Nói chung đây là vùng tập trung nhiều cơ quan và nhiều cái nội tiết tố. Do đó các bạn trẻ khi đánh chúng ta thận trọng, không nên lạm dụng đánh nhiều quá vì nó có tác dụng rất mạnh. Vùng thứ 8 từ ngay đầu mắt cho tới đuôi mắt, chúng ta sẽ kéo 30 đường bên trái. Con mắt là nơi phản chiếu của thận, tinh hoàn, buồng trứng, bầu ngực. Do đó đây cũng là một vùng quan trọng, và khi chúng ta đánh như vậy thì từ ngay đầu mắt đây nó cũng là chúng ta tác động qua vùng phổi. Chúng ta cố gắng kéo dài ra ngoài vì đây sẽ là đi ngang qua những huyệt tim. Vùng thứ 9 là vùng trên hai chân mày. Đây là phản chiếu của hai cánh tay, hai ống dẫn tinh của nam và hai vòi trứng của nữ. Chúng ta đánh qua lại bên trái 30 đường, bên phải 30 đường. Vùng thứ 10 là dưới mí tóc trán. Đây là vùng phản chiếu cột sống. Khi đánh chúng ta sẽ lưu tâm vài vấn đề. Thì đối với phụ nữ có thai 4 tháng đầu không nên đánh. Qua 4 tháng chúng ta có thể đánh, nhưng hạn chế vùng số 2 và vùng số 7. Đối với các bạn trẻ thì do 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết nó rất mạnh, do đó các bạn không cần phải đánh. Nếu mà đánh để trị bệnh thì các bạn có thể sử dụng vừa phải. Đối với trẻ em mà dưới 12 tuổi thì cũng không nên đánh 6 vùng. Nếu phải đánh để trị bệnh thì chúng ta có thể sử dụng tay đánh nhẹ nhàng và đánh ít thôi. Chúng ta cũng quan tâm đến cái cường độ và tốc độ. Đối với những người bị bệnh, chúng ta có thể đánh mạnh, đánh nhanh hơn. Nhưng đối với trường hợp người cơ thể đã nóng thì chúng ta đánh chậm và nhẹ. Trường hợp mà cơ thể do chúng ta lạm dụng đánh quá nhiều, cơ thể bị nóng, chúng ta có thể đổi qua đầu âm, hoặc chúng ta tạm ngưng không đánh nữa, hoặc là chúng ta dùng bột sáng dây. Chúng ta đánh, nếu biết diện chẩn, chúng ta dùng bộ huyệt làm mát để hỗ trợ. Đó là 6 vùng mình vừa giới thiệu với các bạn. Thì các bạn nên thường xuyên đánh 6 vùng này đi. Nó sẽ giúp cho chúng ta rất nhiều trong cái vấn đề vừa phòng bệnh vừa chữa bệnh. Thì có một cái điều mà mình cần lưu ý với các bạn, đó là do cái hệ bạch huyết của chúng ta nó là một cái tổ hợp của nhiều cái bộ phận khác nhau, cho nên nó dễ gặp những cái rắc rối khi mà chúng ta có những cái tác động y tế từ bên ngoài vào. Thí dụ như vấn đề mổ xẻ thì chúng ta cần cân nhắc trước khi mà chúng ta phải mổ xẻ, bởi vì sau đó thì cơ thể, cái quá trình tự điều chỉnh của nó sẽ gặp những cái khó khăn. Thì mình hy vọng là qua những cái chia sẻ của mình
thì các bạn sẽ sử dụng thường xuyên hơn. Và các bạn biết không, cái hệ bạch huyết của mình á, ngoài cái tác dụng mà nó thải độc á, và nó tiêu diệt những cái vi khuẩn á, thì nó còn giúp cho loại trừ những cái tế bào hồng cầu già cỗi á. Do đó mà giúp cho cái hệ tuần hoàn của mình nó luôn được tươi trẻ. Và cũng như là mình vừa nói hồi nãy đó, thì cái hệ bạch huyết của mình nó hoạt động dựa trên cái sự vận động của cơ xương khớp. Do đó mà đối với các bạn mà lười vận động á, thì cái hệ bạch huyết nó sẽ không được lưu thông, và tất nhiên là nó sẽ không có thải được những cái độc tố ra ngoài. Thì cơ thể của chúng ta nó dễ còn những cái tình trạng nó không được thải độc mà nó còn ứ trệ, nó sẽ gây ra những cái tình trạng như phù nề nè, bọng mắt nè, da thì sần sùi xỉn màu đó. Do vậy mà các bạn cần phải vận động nhiều hơn. Và đối với các bạn nữ á, thì cái hệ bạch huyết á, nó ngoài cái tác dụng thải độc á, thì cái hệ bạch huyết nó cần cân bằng cái thể dịch ra ngoài da, và nó cũng giữ cho cái khung collagen á, trên da đó nó luôn được tươi trẻ. Do vậy mà nếu các bạn mà ít vận động thì các bạn nên đánh 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết. Mình nói từ nãy giờ là những trường hợp mà các bạn lười vận động á, thì các bạn nên đánh 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết. Nó sẽ giúp cho chúng ta thải độc, và do đó mà nó sẽ làm trẻ hóa da, giúp cho da đẹp hơn. Thì đã có nhiều bạn sau một thời gian sử dụng 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết này, các bạn đã cho biết kết quả là da sáng đẹp hơn. Thì đó là một cái điều mà chúng ta cần đáng quan tâm. Và đối với cái tình hình hiện nay nè, thì nếu mà chúng ta tiến tới cái miễn dịch cộng đồng á, thì chúng ta biết là chúng ta nên sử dụng thường xuyên hơn cái 6 vùng này. Nhất là đối với những trường hợp mà đã bị F0 rồi đó, thì các bạn lại càng phải đánh 6 vùng này thường xuyên hơn. Thì trước khi dứt lời, con xin cảm ơn thầy Tổ Bùi Quốc Châu, người đã phát minh ra diện chẩn, và nhất là đã đưa ra cái giảng thuật 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết này. Nó vô cùng là kỳ diệu. Thì con xin thành thật cảm ơn thầy. Xin cảm ơn các bạn đã lắng nghe.